Ok, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuỗi video học từ vựng. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một bài học mới, Food and diet. thức ăn và chế độ ăn. 1. The immune system. Meaning, the system in your body that produces substances to help it fight against infection and disease. Hệ thống sinh học trong cơ thể sản sinh ra các chất để chống lại nhiễm trùng và các căn bệnh. Example, a diet lacking in vitamins and minerals will almost certainly weaken a person's immune system. Một chế độ ăn thiếu vitamin và các khoáng chất sẽ gây suy yếu hệ miễn dịch. 2. A chemical preservative. Hóa chất bảo quản, Meaning, a substance used to prevent food from deteriorating. hóa chất dùng để ngăn thực phẩm hư hỏng. Example, the juice contains no artificial or chemical preservatives, so drink it within the next 2 or 3 days. Nước hoa quả này không có chứa hóa chất hay chất nhân tạo bảo quản, cho nên hãy uống nó trong 2 đến 3 ngày sắp tới. So artificial coloring and flavoring. Chất tạo màu và chất tạo vị nhân tạo. Meaning, any colors or flavors added to food in order to make it look more attractive or to enhance the flavor. Các loại màu và hương vị được thêm vào thực phẩm để nhìn hấp dẫn hơn hoặc để gia tăng hương vị. Example, consumers today expect food to look attractive and to have a distinctive taste. So artificial coloring and flavoring is often used in the food production process. Người tiêu thụ hiện nay rất thích thực phẩm trông hấp dẫn và có hương vị đặc biệt, cho nên chất tạo màu và hương liệu thường được sử dụng trong quá trình chế biến thực phẩm. 4. Food labeling. Nhãn thực phẩm, Meaning the listing of ingredients on food packets or cans. danh sách các thành phần được in trên hộp hay bao bì của sản phẩm. Example, food labeling should be clear in order for consumers to make informed choices about the food that they buy. Nhãn thực phẩm cần phải rõ ràng để người tiêu dùng có được thông tin và lựa chọn sản phẩm họ mua. 5. Food processing. Chế biến thực phẩm, Meaning the treatment of food in order to make it ready for sale. xử lý thực phẩm để có thể đem bán. Example, the growth of the food processing industry has meant that most of the food that we eat is neither fresh nor locally produced. Sự phát triển của ngành công nghiệp chế biến thực phẩm đồng nghĩa với việc đa số thức ăn mà chúng ta ăn không còn tươi hay được sản xuất tại địa phương nữa. 6. Shelf life. Thời hạn sử dụng, Meaning the length of time that food can be kept before it's too old to be sold. thời gian có thể lưu trữ thức ăn trước khi nó quá đắt để đem bán. Example, supermarkets throw away a lot of food simply because its shelf life has expired and it is no longer fit for sale. Các siêu thị bỏ đi rất nhiều thức ăn đơn giản là vì chúng đã quá hạn sử dụng và không còn thích hợp để đem bán nữa. 7. A food retailer. Nhà bán lẻ thực phẩm, Meaning a business which sells food to the public. cửa hàng kinh doanh thực phẩm. Example, with the expansion of supermarkets, local food retailers have disappeared from many neighborhoods. Với sự mở rộng của các siêu thị, các nhà bán lẻ thực phẩm tại địa phương ở nhiều vùng miền đã dần biến mất. 8. Organic food. Thực phẩm hữu cơ, Meaning produced without using artificial chemicals. được sản xuất mà không phải sử dụng các hóa chất nhân tạo. Example, the production of organic food causes less damage to the environment, and many people also claim that it is more nutritious. Việc sản xuất thực phẩm hữu cơ gây ra ít tác hại đến môi trường hơn và nhiều người cho rằng nó có nhiều chất dinh dưỡng hơn.
9. Genetically modified, GM, food, thực phẩm biến đổi gen, meaning food made from plants that have been genetically changed in order to produce more or in order to protect them from diseases or pests. thực phẩm có nguồn gốc từ thực vật đã bị biến đổi gen để có năng suất cao hơn hoặc có khả năng chống chịu sâu bệnh tốt hơn. Example, there is growing public concern over the environmental consequences of producing genetically modified food. Hiện nay dư luận đang ngày càng quan tâm về những hậu quả ảnh hưởng tới môi trường từ việc sản xuất thực phẩm biến đổi gen. 10. Free-range eggs, free-range meat, or free-range products. Sản phẩm chăn thả tự nhiên, Meaning, related to a system in which animals are kept in natural conditions and can move around freely. hệ thống chăn nuôi gia súc gia cầm trong điều kiện tự nhiên được chăn thả tự do. Example, consumers who buy free-range products, such as eggs or chickens, often do so because they oppose factory farming. Những khách hàng mua sản phẩm chăn thả tự nhiên như trứng hay là gà thường là do họ phản đối cách chăn nuôi công nghiệp. 11. Food poisoning, Ngộ độc thực phẩm, meaning a stomach illness as a result of eating food containing harmful bacteria. đau bụng do ăn phải thực phẩm có chứa vi khuẩn gây hại. Example, in order to prevent cases of food poisoning, local authorities must regularly inspect places in which food is prepared or sold to the public. Để có thể ngăn ngừa các ca ngộ độc thực phẩm, thì chính quyền địa phương phải thường xuyên kiểm tra những nơi sản xuất và bán thực phẩm. 12. Fast food chains, Chuỗi thức ăn nhanh, meaning groups of shops owned by the same company serving food to the public. nhóm các cửa hàng bán thức ăn nhanh cùng một chuỗi công ty, tập đoàn. Example, healthy eating means avoiding eating out at fast food chains like McDonald's or Pizza Hut. Chế độ ăn lành mạnh nghĩa là tránh đi ăn ngoài ở các chuỗi thức ăn nhanh như McDonald's hay là Pizza Hut. 13. Junk food, Đồ ăn vặt, meaning food that is quick and easy to prepare and eat, but that is thought to be bad for your health. đồ ăn chế biến và có thể ăn nhanh nhưng thường là không tốt cho sức khỏe. Example, the consumption of too much junk food is a major factor in the increase of childhood obesity. Việc tiêu thụ quá nhiều đồ ăn vặt là một trong những lý do dẫn đến gia tăng bệnh béo phì ở trẻ em. 14. A lack of calories to meet his or her energy needs. Thiếu calo để cung cấp đủ năng lượng cần thiết cho cơ thể. Meaning, not having enough calories in one's diet to provide all the energy that a person uses. Không đủ calo trong khẩu phần ăn để cung cấp đủ năng lượng mà một người cần trong hoạt động hàng ngày. Example, if a vegetarian's daily meals are not properly balanced, he or she might suffer from a lack of calories to meet his or her energy needs. Nếu những bữa ăn thường ngày của một người ăn chay không được cân bằng thực sự, thì người đó sẽ bị thiếu calo để cung cấp đủ năng lượng cần thiết cho cơ thể. 15. Homemade food, Đồ ăn tự tay làm, meaning food which is prepared at home using individual ingredients. đồ ăn được làm tại nhà, sử dụng các nguyên liệu cá nhân. Example, in developed countries, the young generation must rediscover the art of preparing homemade food as a part of a healthy lifestyle. Ở các nước phát triển, thế hệ trẻ phải tự khám phá lại nghệ thuật của việc tự chuẩn bị các món ăn tại nhà như là một phần của một cuộc sống lành mạnh. 16. To have a snack, Bữa ăn phụ, bữa ăn vặt, meaning to eat a small amount of food between main meals.
Ăn một ít thức ăn giữa các bữa chính. Example. Unless people are doing vigorous exercise, it is a bad habit to have a snack between meals. Trừ khi là chúng ta đang tập các bài tập mạnh, thì việc ăn vặt giữa các bữa chính là một thói quen không tốt. 17. To eat a balanced diet, Ăn một chế độ ăn cân đối, meaning to eat the correct types and amounts of food. ăn đúng loại và đúng lượng thức ăn. Example. The health benefits of eating a balanced diet are obvious. Những ích lợi cho sức khỏe khi ăn theo một chế độ ăn cân đối là rất rõ ràng. 18. A vegetarian diet, Chế độ ăn chay, meaning a diet with no fish or meat. chế độ ăn mà không có cá và không có thịt. Example. If everyone in the world followed a vegetarian diet, there would be no hunger or starvation. Nếu như mọi người trên thế giới ăn theo chế độ ăn chay thì sẽ không còn nạn đói và chết đói. 19. A vegan diet, Chế độ ăn chay hoàn toàn, meaning a diet without any animal products such as meat, milk, or eggs. một chế độ ăn mà không bao gồm tất cả những sản phẩm đến từ động vật như là thịt, trứng, sữa. Example, many people active in animal rights movements worldwide follow a vegan diet because they believe that we should not exploit animals. Nhiều người thuộc phong trào đấu tranh cho quyền động vật trên thế giới thì ăn theo một chế độ ăn chay hoàn toàn vì họ nghĩ rằng chúng ta không nên bóc lột động vật. 20. To go on a diet, Ăn kiêng, ăn theo một chế độ thực đơn, meaning to eat less or to eat only certain types of food in order to lose weight. ăn ít hơn hay chỉ ăn một số loại thức ăn nhất định để có thể giảm cân. Example, many people in the West eat too much and from time to time have to go on a diet. Nhiều người phương Tây ăn quá nhiều rồi thỉnh thoảng họ lại phải ăn kiêng. 21. To follow a recipe, Nấu ăn theo một công thức, meaning to cook a meal using instructions. nấu một món ăn theo một hướng dẫn nào đó. Example, whether you follow a recipe or make something up as you go along, I think cooking is a very creative pastime. Cho dù là bạn nấu theo công thức hay là nấu tùy ý theo cách của bạn, thì tôi cho rằng nấu ăn là một cách giết thời gian rất sáng tạo. 22. Chinese cuisine, Thực phẩm Trung Hoa, meaning a type of food that is traditional in China. You can write Italian cuisine or Vietnamese cuisine in the same way. các món ăn theo phong cách truyền thống của Trung Quốc. Có thể nói là thực phẩm Việt Nam hay thực phẩm Ý tùy theo cách của bạn. Example, Chinese cuisine is an important part of the traditional culture of the country. Thực phẩm Trung Hoa là một phần quan trọng trong văn hóa truyền thống của nước này. 23. A diet rich in, Một chế độ ăn giàu cái gì đó, meaning a diet which contains a lot of something. một chế độ ăn có chứa nhiều chất gì đó. Example, a diet rich in fiber, such as dried fruits, helps to keep people healthy and active. Một chế độ ăn nhiều chất xơ như là các loại hoa quả sấy khô thì giúp cho người ta khỏe mạnh và năng động. 24. A diet low in, Một chế độ ăn nghèo nàn một chất gì đó, meaning a diet which contains very little of something. một chế độ ăn có chứa rất ít một cái gì đó. Example, to prevent obesity, people should avoid overeating and eat a diet low in fats and sugar. Để ngăn ngừa béo phì thì mọi người nên tránh ăn quá nhiều và ăn một chế độ ăn ít chất béo và đường. 25. A low calorie diet, Một chế độ ăn ít calo, meaning a diet of food which does not produce a lot of energy, measured in calories, when you eat it. một chế độ ăn không sinh ra nhiều lượng calo khi mà bạn ăn. Example,
Those who are overweight should follow a low-calorie diet. Những người thừa cân thì nên ăn theo một chế độ ăn ít calo. 26. To count calories, Tính số calo. meaning to monitor the food that you eat for low calories, to control or reduce your weight. Kiểm soát lượng thức ăn mà bạn ăn có hàm lượng calo thấp để kiểm soát hoặc giảm cân nặng. Example, slimmers who are trying to lose weight sometimes take this very seriously and count the calories in everything they eat and drink each day. Những người đang nhịn ăn để giảm cân thì đôi lúc rất nghiêm túc trong việc này và họ tính số calo họ ăn và uống mỗi ngày. 27. To provide somebody with a healthier diet, Cung cấp cho ai đó một chế độ ăn lành mạnh hơn. meaning to give somebody a diet which is more healthy than that which they have at present. Cho ai đó một chế độ ăn lành mạnh hơn là chế độ ăn họ có ở hiện tại. Example, eating only fresh fruit and vegetables provides people with a healthier diet. Chỉ ăn rau và hoa quả sẽ cung cấp cho mọi người một chế độ ăn lành mạnh hơn. 28. To put on weight, Tăng cân, meaning to become fatter and heavier. trở nên béo hơn và nặng hơn. Example, those who wish to avoid putting on weight should avoid fatty and sugary foods. Những người luôn mong tránh được việc tăng cân thì cần tránh những đồ ăn có nhiều chất béo và nhiều đường. 29. A slimming club, Câu lạc bộ giảm cân, meaning a group of people who join together to try to lose weight. một nhóm những người gặp mặt nhau để cùng cố gắng giảm cân. Example, a slimming club is a good option for people who lack motivation to lose weight on their own. Câu lạc bộ giảm cân là một lựa chọn tốt cho những người thiếu động lực để tự giảm cân. 30. Low in fat and high in fiber, Ít chất béo và giàu chất xơ, meaning a diet which does not contain much fat, but which contains foods which have a lot of fiber. một chế độ ăn ít chất béo nhưng lại có nhiều thức ăn giàu chất xơ. Example, a healthy vegetarian diet is typically low in fat and high in fiber. Một chế độ ăn chay lành mạnh điển hình là ít chất béo và giàu chất xơ. Ok, bài học của chúng ta đến đây là kết thúc. Rất vui khi các bạn đã đồng hành với mình. Hẹn gặp bạn ở một video khác. Chúc bạn học thật tốt. See you again.